bên mộ Chúa. Như mẹ bên mộ Chúa, trong sự vắng lặng và thinh lặng của ngày thứ bảy tuần thánh, chúng con ước muốn gẫm suy tình yêu tự hiến của Chúa. Cùng mẹ bên mộ Chúa, xin cho chúng con hiểu thấu tình yêu cao cả Chúa dành cho chúng con, để hằng ngày chúng con biết chết đi cho tội lỗi và biết sống cho Chúa. Với mẹ bên mộ Chúa, nguyện cho chúng con biết đón nhận mọi đau thương trong cuộc đời với tình yêu và niềm xác tín rằng khúc ai ca chưa đổi thành vũ điệu, cởi áo sô mặc cho con lễ phục huy hoàng. Lạy mẹ Maria, xin mẹ cùng đồng hành với chúng con trong hành trình đón chờ ơn tái sinh và đổi mới của Chúa. Amen.